Ngọt quá ngon. Dạ, bữa này chua vậy cho ít thôi. Mẹ chua rồi này. Chua lạnh ấy. Vậy thì nắng là nó chua không hả? Chua lạnh rồi. Nó cho vừa, biết chua thì mẹ chắc mẹ mà chua mấy. Tôi này khủng bà ấy phải không? Để đây bực cái gì kệ bà. Trong đây là bà nhắc từ người nào. Bón trong đây mai bọn xe chở kia bắt đéo thì bỏ đấy. Bón chỗ cái thùng mình thế này, bỏ cái bà chủ đấy. Bà nhắc từ người nào rồi đấy. Đấy thì bỏ đây mai đi đâu rồi mang chở xe mang kia đường đi kia bỏ. Để nó ra ngoài kia bỏ kia đường. Không có cái thái này không? Không, bà đấy ăn. Cho bà ít giá cái đấy thôi, còn kia bà ăn bà đi đâu rồi chưa về đâu. Mua cho nó bám gì? Ít thôi nhiều bà không ăn hết đâu. Không phải múc canh thái mà. À Thái à? Mua cho nó bám gì? Có nhiều không mà bố? Đừng nói là nào làm nghề. Nhiều múc ít thì để ăn. Nhiều đâu. Mình vậy nó dậy nhiều. Bóc đưa lên ít. Không cần bóc quá mà tí nó rửa đổ lên nước. Tí nó đưa cái xe thím lên cái phi lên về cho được gì đâu. Ôi để em nó lên lỗ ngõ tức là cái gì? Đợi đường họ dậy. Có vậy để ăn cơm không cái gì đâu hả? Rồi, Thái đã ăn.